Chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người thêm ảnh cho vật phẩm và thêm chức năng đa ngôn ngữ cho game. Mình sẽ chạy lại game. Như các bạn thấy thì game hiện tại của mình đã có giao diện vật phẩm và giao diện chế tạo. Bây giờ mình sẽ thêm ảnh hiển thị cho các vật phẩm. Bằng cách khai báo thêm một biến ảnh ở trong Resource Item. Kế tiếp các bạn vào các file lưu dữ liệu vật phẩm và thêm cái ảnh đại diện cho từng vật phẩm vào. Kế tiếp mình sẽ thêm một node text to red để hiển thị cái ảnh đại diện ở trong cái item slot. Sau cùng mình sẽ sửa lại code để nó loát ảnh. Vậy là xong rồi nha. Mình thấy cái file công thức với file dữ liệu vật phẩm nó cũng tựa nhau, nên mình sẽ xóa luôn mấy cái dữ liệu công thức, mình sẽ gộp chung lại với vật phẩm. Như vậy mình đã hoàn thành việc thêm ảnh đại diện vào cho từng vật phẩm. Kế tiếp mình sẽ thêm chức năng chọn đa ngôn ngữ trong game. Mình sẽ tạo một thư mục để lưu giữ file ngôn ngữ. File ngôn ngữ mà mình dùng có đuôi CSV. Hiện tại thì Godot không hỗ trợ mở file CSV nên các bạn phải mở file đó bằng một phần mềm khác. Kế tiếp chính là cú pháp của file ngôn ngữ. Thì đầu tiên các bạn sẽ gõ tên key
Kế tiếp chính là ngôn ngữ 1, sau đó là ngôn ngữ 2. Hiện tại mình sử dụng hai ngôn ngữ là tiếng Anh và tiếng Việt, nên mình sẽ gõ tên key, rồi mình gõ tên tiếng Anh, sau đó mình sẽ gõ tiếp tên tiếng Việt. Mình quên khai báo mất dòng đầu tiên, bây giờ mình sẽ thêm lại. Dòng đầu tiên của nó sẽ là key và tên viết tắt của từng ngôn ngữ. Sau khi đã có được file ngôn ngữ, các bạn gắn nó vào game như mình. Bây giờ các bạn muốn game chạy ngôn ngữ nào thì các bạn chỉ việc set ngôn ngữ đó là xong. Mình quên mất hai key này, mình có một cái dấu chấm là ký tự đặc biệt, mình sẽ thêm nó vào. Rồi, như vậy là game đã ăn ngôn ngữ rồi. Mình sẽ thử đổi ngôn ngữ khác. Cũng đơn giản mà đúng không? Sau này các văn bản game các bạn chỉ việc gõ vào file ngôn ngữ này, sau đó đưa cái key nó vào trong game. I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you need a time, giving me the signs of life. Making you are clear, but you're gonna read me in the deep. Như vậy là đã xong nội dung của video ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!